đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Dương Mịch, Cúc Tịnh Y, Dương Tử nhẹ nhàng trong bộ ảnh mới. Theo Sina, Dương Mịch thời gian qua đắt sâu chụp ảnh thời trang thu đông. Cô hiện là một trong những nữ diễn viên giữ kỷ lục về số lần lên bìa các tạp chí danh tiếng trong và ngoài Trung Quốc. Nữ diễn viên vừa đăng tải loạt ảnh chụp cho các thương hiệu, nhãn hàng do mình làm đại diện. Cô được khán giả khen có gu thời trang đa dạng, gợi cảm vừa đủ để tôn vóc dáng mảnh mai. Dương Mịch toát lên phong thái tươi trẻ, rạng rỡ trong mỗi xuất hình. Cô cũng ăn gian tuổi hiệu quả với những bộ trang phục phong dáng tối giản giúp khoe khéo đôi chân dài. Với chiều cao 168cm, Hoa Đáng 8X cũng duy trì cân nặng ở mức 45kg, được xem là tỷ lệ cơ thể vàng đối với nữ giới. Ở những bức ảnh phong cách cổ trang, Dương Mịch được khen ngợi khí chất như tiên nữ. Tối qua, Dương Mịch đã có vài hoạt động với nhãn hàng, bởi thế mà studio không quên chia sẻ bộ ảnh mới của cô nàng, thu hút sự quan tâm của netizen. Trong loạt ảnh mới, Dương Mịch trở nên dịu dàng, đằm thắm với sắc xanh dịu nhẹ như thuở đóng bạch thiển. Trên tay Dương Mịch còn cầm theo nhành hoa, chiếc quạt, mang đến vẻ ngoài thùy mị hơn rất nhiều so với những bộ ảnh trước đây. Cũng theo phong cách nhẹ nhàng của Dương Mịch, Cúc Tịnh Y hôm nay chia sẻ hình ảnh mới vừa xinh xắn, lại đầy thơ mộng. Nhan sắc của mỹ nữ 4.000 năm quả không thể đùa được, dù là chụp ở góc ảnh nào cũng đều đẹp hết nấc. Đây là loạt ảnh do phòng làm việc Cúc Tịnh Y tung ra để kỷ niệm 8 năm debut của cô nàng. Ngày 2 tháng 11 năm 2013 là ngày Cúc Tịnh Y lần đầu ra mắt khán giả với tư cách idol của nhóm nhạc nữ SNH48. Tối qua, loạt sự kiện nhãn hàng diễn ra với sự góp mặt của dàn sao gồm Trương Nghệ Hưng, Dương Tử và Cổ Lực Na Trác. Trương Nghệ Hưng vẫn luôn giữ phong độ của mình, điển trai, lịch lãm khi xuất hiện và giao lưu với người hâm mộ tại sự kiện. Dương Tử đã gây ra làn sóng tranh cãi nhẹ của các netizen khi loạt ảnh do studio đăng tải hôm nay. Trong loạt ảnh mới, Dương Tử diện đầm trắng tinh khôi, xinh như công chúa. Tuy vậy, một số netizen lại chê nữ diễn viên đang bị nhàm chán trong cách ăn mặc, thậm chí là bị một màu vì suốt ngày chỉ biết diện đầm công chúa. Dù vậy, fan vẫn bênh vực Dương Tử, cho rằng cô nàng diện váy công chúa hoài cũng được, miễn đẹp là không sao hết. La Vân Hy trở lại phim Trường Trường Nguyệt Vô Tẫn. Ngày 2 tháng 11, những hình ảnh đầu tiên của La Vân Hy trên phim Trường Trường Nguyệt Vô Tẫn, tên mới, Trường Nguyệt Tẫn Minh, đã được cánh săn ảnh chụp được và đăng tải trên mạng xã hội. Loạt ảnh này của La Vân Hy sau đó đã nhanh chóng thu hút được sự chú ý của đông đảo người hâm mộ. Chỉ trước khi gia nhập đoàn phim Trường Nguyệt Vô Tẫn vài ngày, La Vân Hy vẫn trong quá trình quay nốt bộ phim Truy Quan Giả và không may bị bạn diễn đấm tới mức phải nhập viện. Điều này khiến cho nhiều người không khỏi lo lắng, e sợ nhan sắc của anh chàng sẽ bị ảnh hưởng sau tai nạn này. Tuy nhiên trong loạt ảnh hậu trường mới đây, mối lo ngại này của người hâm mộ có lẽ đã được trút bỏ phần nào, bởi lẽ không chỉ nhan sắc mà trạng thái của La Vân Hy đều vô cùng ổn định. Có thể thấy rằng ở tạo hình cổ trang lần này, khuyết điểm người nhỏ, gầy gò của anh chàng đã được che đi bằng cổ phục. Điều này là một điểm cộng, giúp cho nhan sắc của La Vân Hy đã thăng hạng hơn hẳn so với loạt tạo hình hiện đại trước đó ở Truy Quan Giả hay Lương Ngôn Tả Ý. Trường Nguyệt Vô Tẫn được chuyển thể từ tiểu thuyết Hắc Nguyệt Quan cầm chắc kịch bản be với đề tài huyền huyễn, ma giới. Câu chuyện của nữ chính Lê Tô Tô, Bạch Lộc và nam chính Đàm Đài Tẩn diễn ra ở cả nhân gian lẫn tiên giới, mỗi khoảng thời gian lại có một kết cục khác nhau vô cùng dở khóc dở cười. Đây là lần thứ hai Bạch Lộc và La Vân Hy hợp tác sau dự án Nửa Đường Mật Nửa Đau Thương. Gia Nam truyện Đè Bẹp Quốc Tử Giám trở thành phim hot nhất tháng 10, sau một tháng 9 bị thống trị bởi cặp đôi ngược truyền kiếp Nhậm Gia Luân, Bạch Lộc. Làng phim Hoa ngữ lại bước về giai đoạn im ắng, êm đềm. Mới đây, trang Voodoo Data đã công bố bảng xếp hạng những bộ phim chiếu mạng có nhiệt độ cao nhất trong tháng 10 vừa qua. Bảng xếp hạng những dự án phim chiếu mạng hot nhất tháng 10 lần này là cuộc chiến của hai mỹ nhân gây tranh cãi nhất hiện tại, Cúc Tịnh Y và Triệu Lộ Tư. Liệu ai sẽ giành phần thắng? Với độ phủ sóng rộng và hơn 10 lần leo top tìm kiếm Weibo, Quốc Tử Giám có một nữ đệ tử sẽ giành được hạng nhất. Nhưng kết quả cuối cùng, bộ phim của Triệu Lộ Tư và Từ Khai Sính đành ngậm ngùi đứng ở vị trí thứ hai. Đến giữa tháng 10, Gia Nam truyện mới phát sóng những tập đầu tiên, song bộ phim lại nhanh chóng chiếm giữ vị trí quán quân. Tuy rằng chỉ số nhiệt độ hơi thấp so với bộ phim hot tháng 9, kịch bản cũng không ấn tượng, song thành tích này đã cho thấy sức hút rất lớn của Cúc Tịnh Y. Trước hết, Triệu Lộ Tư là mỹ nhân đầu tiên đánh dấu sự trở lại với Quốc Tử Giám có một nữ đệ tử. Sau thất bại ê chề của bộ phim ngôn tình hiện đại Vô Tình nhặt được tổng tài, Triệu Lộ Tư trở lại với thế mạnh cổ trang,
song vẫn bị dân mạng chỉ trích vì nét diễn 10 phim như một, cùng với đó là màn giả trai không hề thuyết phục và hàng loạt sạn thiếu chuyên nghiệp. Tuy vậy, Quốc tử giám có một nữ đệ tử của Triệu Lộ Tư vẫn là phim hot nhất tại thời điểm lên sóng, cho thấy sức hút của thánh nữ xuyên không. Đó là cho đến khi Cúc Tịnh Y tái xuất với Mộ Nam Chi. Ngay từ ngày đầu tiên lên sóng, Mộ Nam Chi đã đá bay Quốc tử giám có một nữ đệ tử xuống hạng 2, từ đó luôn luôn chiếm giữ vị trí quán quân trong ngày. Chỉ sau 2 tuần ra mắt, Mộ Nam Chi đã dễ dàng trở thành web drama hot nhất tháng 10 tuy rằng chỉ số nhiệt độ khá thấp so với quán quân các tháng trước. Điều trớ trêu nhất của bảng xếp hạng phim hot tháng 10 lần này là các bộ phim được đánh giá khá ổn về nội dung lại không thể hot bằng Mộ Nam Chi của Cúc Tịnh Y hay Quốc tử giám có một nữ đệ tử của Triệu Lộ Tư. Bộ phim lấy đề tài phá án đang gây sốt sương mù Đình Bát Giác xếp ở vị trí thứ 3, trong khi siêu phẩm khởi nghiệp căng buồm ra khơi ngày nổi gió của đôi bạn Ngô Lỗi, Hầu Minh Hạo thì chốt hạ top 5 mặt khác dù liên tục có phim cất kho lên sóng nhưng độ gánh phim của Cung Tuấn tiếp tục gây thất vọng với người xem. Vừa lúc Em tỏa sáng không thể tỏa sáng như tên gọi, chỉ dừng lại ở hạng 8 của tháng 10. Có lẽ chỉ khi An Lạc Truyện đóng cùng Địch Lệ Nhiệt Ba ra mắt, cốc chủ Cung Tuấn mới có thể vươn lên trở lại như thời Sơn Hà Lệnh. Top 10 phim Trung, mảng chiếu mạng, hot nhất tháng 10 năm 2021, một Mộ Nam Chi, Cúc Tịnh Y, Tăng Thuấn Hy, 2 Quốc tử giám có một nữ đệ tử, Triệu Lộ Tư, Từ Khai Sính, 3 Sương mù Đình Bát Giác, Đoạn Dịch Hoành, Hách Lôi, 5 Chân Tướng, Trần Tinh Húc, Cái Nguyệt Hy, 6 Căng buồm ra khơi ngày nổi gió, Khi gió nổi lên, Ngô Lỗi, Hầu Minh Hạo, 7 Xin chào, Mẫu thân đại nhân, Đổng Khiết, Doãn Phưởng, 8 Vừa lúc em tỏa sáng, Cung Tuấn, Vương Tử Tuyền, 9 Mơ gặp sư tử, Diêu Trì, Trần Vũ Tư, Phó Tinh, 10 người tình Babylon của tôi, Bốc Quan Kim, Phượng Tiểu Nhạc. Bộ phim Hữu Phỉ đã đoạt giải phim ăn khách nhất tại nước ngoài sau gần 1 năm lên sóng. Ra mắt tập đầu tiên tại Trung Quốc vào cuối tháng 12 năm 2020, Hữu Phỉ nhận được nhiều kỳ vọng của khán giả khi sở hữu cặp diễn viên chính đình đám Triệu Lệ Dĩnh, Vương Nhất Bác. Tuy nhiên, khi lên sóng, bộ phim lại không thu về thành công như mong đợi khiến người hâm mộ vô cùng tiếc nuối. Đều là trai xinh gái đẹp, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác lại gây tranh cãi khi đóng cặp cùng nhau. Cụ thể, nhiều người cho rằng do độ tuổi chênh lệch quá lớn nên cả hai không có cảm giác couple. Phản ứng hóa học khi diễn cùng nhau cũng không quá tốt. Mặt khác, Hữu Phỉ ra mắt vào cuối tháng 12 năm 2020 nên cũng vô duyên với các giải thưởng phim ảnh trong nước. Bởi bộ phim không được xếp vào phim ra mắt đầu năm 2021, lại không đủ điểm số tích lũy để tranh giải với các phim lên sóng năm 2020. Tuy nhiên, mới đây, các fan của Hữu Phỉ đã nhận được tin vui khi bộ phim đoạt giải thưởng lớn tại nước ngoài. Cụ thể, tác phẩm đã vượt qua hàng loạt đối thủ nặng ký để giành giải phim truyền hình Trung Quốc ăn khách nhất tại Siam Series Award của Thái Lan. Thông tin kể trên khiến người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh, Vương Nhất Bác vỡ òa trong vui sướng. Cuối cùng thì sau bao nỗ lực, ekip Hữu Phỉ cũng đạt được thành quả xứng đáng của mình. Trên mạng xã hội, nhiều người hâm mộ thi nhau gửi lời chúc mừng đến đoàn phim cùng dàn diễn viên chính. Sau Hữu Phỉ, cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh, Vương Nhất Bác từng được đồn sẽ tái hợp trong dự án Dã Man Sinh Trưởng nhưng không thành. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đang tham gia bộ phim với nam chính Âu Hào. Trong khi đó, Vương Nhất Bác tất bật với các chương trình giải trí, chưa có kế hoạch đóng phim mới. Tiêu Chiến từ dưới vực sâu đang dần chinh phục đỉnh núi. Cách đây 8 ngày thương hiệu cao cấp Gucci đã công bố Tiêu Chiến là đại sứ thương hiệu, cùng với đó là show diễn thời trang lớn sắp diễn ra, kéo theo sự chú ý của cả giới giải trí. Không ngờ rằng show thời trang này lại đến sớm như vậy. Các khách mời chính thức của Gucci bao gồm siêu mẫu Lưu Văn, Lý Vũ Xuân, Tiêu Chiến, Tống Tổ Nhi và Tống Nghiên Phi. Những người dự kiến sẽ xem loạt chương trình thời trang mới Mark of Gucci Love vào 11 giờ sáng ngày 3 tháng 11 năm 2021. Đó là Tiêu Chiến với chiếc áo vest dệt kim cổ điển, đẹp trai trong ống kính, với nhiều kiểu quần áo khác nhau thực sự rất hợp với Tiêu Chiến. Thực sự không có từ ngữ nào có thể thích hợp để diễn tả được vẻ đẹp trai của anh ấy trong những bộ quần áo của Gucci. Đó là một sự chờ mong rất đáng mong đợi cho fans của Tiêu Chiến. Trong 8 ngày kể từ ngày thông báo chính thức, đã có rất lời lẽ ác ý, chê bai nhắm vào Tiêu Chiến. Có người đề cập việc ra lệnh cấm sao lưu lượng lên tạp chí, hay tham gia vào các chương trình lớn. Nhưng những đề nghị và chê bai này không ảnh hưởng gì đến Tiêu Chiến. Anh ấy là người đại diện phát ngôn cho một nhãn hàng cao cấp của thế giới. Có thể nói nhãn hàng nhìn vào khả năng mua hàng của fans Tiêu Chiến mới đề nghị hợp tác với anh ấy. Không phải ngôi sao lưu lượng nào cũng có khả năng mang hàng được như Tiêu Chiến.
nhất là những mặt hàng cao cấp, xa xỉ phẩm, và quan trọng là việc chọn người đại diện thương hiệu phải phù hợp với giá trị của thương hiệu, hình ảnh thương hiệu đồng thời phải có sức ảnh hưởng, độ phủ sóng rộng, lượng mua hàng tốt và Tiêu Chiến đã đạt được hết những yêu cầu này của Gucci. Những bình luận chê bai Tiêu Chiến trên mạng xã hội cũng không làm ảnh hưởng đến giá trị anh ấy. Tiêu Chiến vẫn ký kết với những nhãn hàng cao cấp, và nhà quảng cáo vẫn tìm tới anh có thể trở thành khách mời của một chương trình lớn chỉ sau 8 ngày công bố, điều này cho thấy khả năng mang hàng của anh rất tốt. Trong ngày hội mua sắm ngày 11 tháng 11, Tiêu Chiến đã bứt phá mạnh mẽ ở nhiều hạng mục, khi Cửu Dương chính thức công bố Tiêu Chiến là người phát ngôn thương hiệu, có thể thấy dù có nhiều người ác ý chê bai, kêu gọi tẩy chay Tiêu Chiến nhưng lại không có tác dụng, các nhãn hàng vẫn đổ xô đi tìm Tiêu Chiến làm đại diện, điển hình là nhãn hiệu thời trang tốt sờ doanh thu của thương hiệu Toyers cao gấp 20 lần so với năm ngoái. Túi xách đeo vai dây xích của Toyers Timeless trong bộ sưu tập thu 2021 được bán hết sạch trong 1 giờ. Ngoài ra Anti-Fan còn kêu gọi tẩy chay, phản đối các tác phẩm của Tiêu Chiến được lên sóng. Nhưng mới đây bản tổng kết top 20 phim có nhiệt độ cao nhất năm 2021 Tiêu Chiến đã có 6 tác phẩm lọt top cao trong bảng xếp hạng. Các fans của Tiêu Chiến có thể nói anh ấy chính là Ngụy Vô Tiện ở ngoài đời, dù bị đánh xuống hố sâu vì vụ việc 227 năm ngoái, bị bao lời chửi bới của Neti, không hoạt động gì trong vòng nửa năm, nhưng với sự trở lại ngày càng ngoạn mục này cho thấy Tiêu Chiến đang dần từ dưới vực sâu bước lên đỉnh núi, cùng chờ mong những bứt phá mới của Tiêu Chiến trong tương lai nào.